chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh channel của GFS Blockchain Insight. Ok, hello cả nhà. Hello Trường. Ok, hello mọi người biết ngày hôm nay chúng ta sẽ học về bài gì không nè? Okay. Để Riley kiểm tra coi nó stream bên YouTube chưa. Ok hết rồi. Alo mọi người nghe giọng Riley rõ không, có bị nhỏ không? Hello Trường. Ok, hello Thảo Ly, em vô sớm nha. Ê, giọng ok không mọi người, hay là âm thanh có bị nhỏ hay không? Ok, good ha. Rồi, đây các bạn đã cho vào trong livestream ngày hôm nay, các bạn có thể giúp Riley là share video này trên trang cá nhân của các bạn để nhiều người hơn có thể biết và cho vào trong event ngày hôm nay nha. Thì event ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ có cũng như thường lệ là chúng ta cũng sẽ có phần quà dành cho các bạn mà đặt câu hỏi dành cho dự án, và đặc biệt là điều kiện để các bạn có thể nhận được cái phần thưởng từ dự án là các bạn phải chơi vào trong các kênh social media của dự án nữa, và đặc biệt là cho vào trong kênh Telegram Việt Nam Group của dự án. Cho nên là các bạn admin có thể giúp Riley là pin cái đường link Telegram Group Việt Nam của dự án lên để mọi người có thể biết và join vào, chúng ta có thể để mà keep track và thông tin của dự án và theo dõi dự án thường xuyên hơn nha. Ok, hello vitamin tâm hồn. Rồi chị đang bị thiếu vitamin C trầm trọng. Think Smart Crypto, hello em. Ok, mọi người có thể đoán được là chủ đề ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về chủ đề gì không nè? Cảm ơn em nhiều nha Thảo Ly. Ok, thực sự là Riley già lắm rồi, bây giờ chờ giới trẻ lên để mà thấy được Riley về hưu nè. Ngày hôm nay chúng ta sẽ discuss về cái chủ đề là banking on blockchain next generation. Thì nói về banking thì chắc mọi người cũng sẽ biết là đề tài ngày hôm nay nó sẽ liên quan đến DeFi và banking DeFi. Ok, CeFi and DeFi, cái này có quay bài trước rồi đúng không nè? Dạ em bị tụt ký tại vì làm cũng hơi nhiều anh. Ok, cảm ơn cả nhà. Thì Riley cũng như những cái số trước thì Riley cũng nói là Blockchain Insight là một chuỗi event để mà các bạn có thể cùng với Riley học hỏi thêm những cái kiến thức mới về trong lĩnh vực blockchain và cryptocurrency. Chúng ta không chỉ là hiểu về dự án, đánh giá được dự án, mà chúng ta sẽ hiểu được về những cái góc và những cái khía cạnh được toàn diện hơn. Chẳng hạn ok, ngày hôm trước là chúng ta đã hiểu được về DeFi là gì, chúng ta biết được những cái components trong DeFi là nó như thế nào, và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ biết thêm về một góc và một cái khía cạnh nữa của DeFi, đó chính là CeFi DeFi. Thì mọi người thường nói là ok DeFi nó rất là tốt, vậy thì thật sự mọi người ở đây có ai nghĩ là trong tương lai DeFi nó sẽ thay thế hoàn toàn 100% được CeFi hay không? Ở đây ai nghĩ là DeFi trong tương lai sẽ thay thế được CeFi 100%? Thì mọi người say yes giúp Riley nha. Hello Hồng Linh. Ok, ai nghĩ là DeFi có thể thay thế 100% cho CeFi trong tương lai thì mọi người có thể say yes nha. Jackie say yes, một yes, và nhiều người yes quá vậy. Vậy thì để xem suy nghĩ của các bạn ngày hôm nay là nó đúng hay không nha. Tại vì thật sự nếu như mà DeFi thay thế 100%, ok, có một bạn say no. Chúng ta có một ý kiến trái chiều ha, để xem bên nào sẽ thắng, bên yes thắng hay là bên no thắng, vận hành song song luôn. Ok, có vẻ ý này sẽ chính xác hơn. Thì trong ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau giải quyết về khía cạnh này. Chúng ta sẽ thấy được là một cái góc nhìn mới về DeFi, làm sao để mà những cái traditional institution là những cái tổ chức truyền thống họ có thể sử dụng những cái ứng dụng của DeFi, và họ có thể sử dụng những cái ứng dụng của blockchain được dành cho những tổ chức của họ. Và thực sự thì trong tương lai DeFi có thể nào mà take over, có thể thay thế một cách hoàn toàn 100% CeFi được hay không, hay là cả hai vẫn tồn tại song song với nhau và bổ trợ cho nhau? Thì trong event ngày hôm nay chúng ta sẽ thảo luận với nhau về vấn đề đó, và các bạn sẽ hiểu rõ hơn về DeFi, cũng như là
thật sự CeFi và DeFi là hai đối thủ cạnh tranh với nhau hay là hai người bạn có thể thúc đẩy nhau cùng tiến. Và ngày hôm nay thì Riley cũng mời đến đây đại diện của một dự án EvryNet Network. Thì dự án này cũng đang làm về đề tài là DeFi, CeFi, DeFi, và chúng ta sẽ hiểu rõ hơn là lợi ích của CeDeFi là gì và những cái ứng dụng nào chúng ta sẽ có được ở CeDeFi. Và đại diện của chúng ta là anh Pat sẽ trả lời cho chúng ta hết tất cả những thắc mắc đó. Mọi người, trước khi mà Riley giới thiệu invite khách mời của mình á, thì mọi người có thể giúp Riley là say hi với khách mời của chúng ta ngày hôm nay nha. Hi Pat, how are you? Hi, good. Okay, Thank so you for I just having me, Riley. About the topic of the event today. We will talk about CeDeFi, because like most of the people, they know about CeFi, they know about DeFi, but like they not really understand about CeDeFi and how does it work. And also like we will see in the future, will DeFi take over DeFi, or both will be developed parallel together? So we will answer all of these questions to the community. Yeah, so a lot of people have asked us this. So if you can think about it, it's essentially what CeDeFi is bringing CeFi, connecting it to the DeFi world, right? So bringing banking, financial services into the real world, connecting between the real world into the DeFi world. Yeah. So we will have more discussion about this. So to begin with, can you have a brief introduction about yourself to the community? Because like I already told our audiences that I'm really nervous today because I'm hosting the event with a really handsome guys today. I'm also very nervous. This is my first live video, especially to the Vietnam community. But yeah, so my name is Pat Arunanonchai. You can call me Pat shortly. My full name is Corapat. So I'm the project lead at EvryNet. I have a background working in venture capital in Thailand and also in San Francisco. So been in investment for a while, but also have an interest in blockchain technology and cryptocurrency. And finally, have an opportunity to jump over to work at EvryNet. We're doing something very exciting, in my opinion, and would love to share that with the people here. Okay, thank you very much. So let me translate this to community. Okay. Thì mọi người có thể thấy là ngày hôm nay Riley host chương trình với một khách mời khá là đẹp trai, đúng không? Anh là một người Thái và tên của anh là Pat, tên đầy đủ thì Riley đọc chắc là không chính xác được, cho nên là mọi người cứ gọi anh là Pat ha. Và hiện tại Pat đang là project leader của dự án Evry Network, một dự án làm về CeDeFi, và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu rõ hơn về CeDeFi cũng như là về dự án trong những phần sau. Thì về background của Pat ấy, thì Pat đã có những cái kinh nghiệm khá là dày dặn trong những cái lĩnh vực là venture capital ở Thái Lan, và anh cũng đã làm việc trong lĩnh vực blockchain và crypto khoảng thời gian khá là lâu. Sau đó thì anh mới bắt đầu trôi vào trong cùng với đội ngũ để mà phát triển dự án Evry Network, bởi anh khá hiểu về những cái vấn đề ở tài chính truyền thống cũng như là khá hiểu về blockchain, và anh cùng đội ngũ là muốn kết hợp cả hai lại với nhau. Thì đó chính là lý do tại sao mà Evry Network ra đời, và Pat cũng khá là tự tin cũng như là rất là hứng thú về những cái sản phẩm mà Evry Network chuẩn bị ra mắt với cộng đồng. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần chính của đề tài ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau discuss về CeDeFi và sẽ cho các bạn thấy một cái góc nhìn toàn diện hơn về vấn đề này. Okay, so as I told you that we will discuss about CeDeFi, so can you let me know about like what is the CeDeFi, and also can you share some of the use cases of CeDeFi? Yeah, so CeDeFi, as I mentioned, essentially is a bridging between CeFi, traditional financial services industry, banking, to DeFi. So distributed technology and governance and non-custodian. What we're trying to bring is more financial services to offer more variety of what you would see in the traditional finance into the DeFi world. I think you mentioned earlier the question of whether CeFi would replace CeFi. That's hard to say, right? I mean, I guess the analogy
and easy to look is in terms of retail. So you have e-commerce and you have retail, traditional retail. The two can coexist. E-commerce, while it's grown immensely, has not replaced completely traditional finance. Traditional retail. Brick and mortar is still a part of the commerce. So what we see is that DeFi, if can fulfill a gap that traditional finances cannot serve. And we'll touch on that. I think one of the key things that we're looking in terms of population is the unbanked or the underserved population by current financial services industry. So in this case, we see DeFi as a way or a opportunity to address these problems. Okay, thanks. Let me translate this part to the community. Ok, thì câu hỏi của chúng ta là CeDeFi là gì? Thì theo như bác chia sẻ thì CeDeFi, C chính là chữ trong chữ centralized finance và DeFi là decentralized finance. Thì nghe cái tên là các bạn sẽ thấy là đó là sự kết hợp của CeFi và DeFi, đúng không? Thì CeDeFi ở đây là chúng ta sẽ có sự kết hợp giữa các tổ chức tài chính tập trung như là những cái ngân hàng hoặc là những cái bên trung gian làm về vấn đề tài chính, và sẽ kết hợp với những ứng dụng của tài chính tập trung hoặc là những cái open source banking on blockchain. Thì họ sẽ kết hợp lại với nhau, và những cái công ty, những cái tổ chức tài chính tập trung sẽ sử dụng những cái công nghệ cũng như là những governance hiện có của blockchain, của DeFi để mà bổ sung, bổ trợ hơn vào trong quá trình hoạt động của họ. Và với việc kết hợp như vậy thì chúng ta sẽ thấy là những cái mô hình dịch vụ của tài chính truyền thống cũng sẽ được đưa vào, copy vào trong cái mô hình tài chính phi tập trung, để chúng ta đa dạng hóa hơn về những cái sản phẩm hiện tại đang có cho lĩnh vực tài chính phi tập trung. Thì cái việc mà sử dụng CeDeFi thì các tập đoàn, các tổ chức họ sẽ tận dụng được hết tất cả những cái ưu điểm của các sản phẩm tài chính giữa tài chính truyền thống lẫn tài chính phi tập trung lại với nhau, và bên cạnh đó thì vẫn sẽ đáp ứng được các tiêu chí về quản lý tài sản thông thường, và vẫn thỏa mãn được các yêu cầu về những cái luật pháp, những luật định của các quốc gia, bởi vì nó đều hoạt động dưới một cái tổ chức, đó là một cái tổ chức tài chính ha. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái câu hỏi là vậy thì thật sự mọi người đang bàn với nhau rất nhiều về DeFi, mọi người đang nói ok DeFi rất là tốt, DeFi nó như thế này, nó như thế kia, và vậy thì trong tương lai nó có thể nào gọi là như hồi nãy Riley nói là nó có thể nào mà vượt qua hẳn CeFi và thay thế một CeFi 100% hay không? Thì câu trả lời là thật sự rất là khó để nói về vấn đề này. Vấn đề thứ nhất là chúng ta sẽ phải thấy là chúng ta sẽ gặp phải cái vấn đề về pháp lý cho các ứng dụng về DeFi. Tại vì khi mà các bạn làm cái gì thì các bạn cũng bắt buộc phải có tiền để mà tiền đầu vô và tiền đầu ra, đúng không? Thì nó sẽ gặp phải một cái vấn đề pháp lý. Và cái thứ hai là các bạn thấy là thật sự là như hiện nay mọi người đều thấy là ví dụ như là e-commerce, là những cái thương mại điện tử vẫn đang tồn tại song song với những cái chợ truyền thống. Mọi người vẫn thường đi chợ truyền thống, và một số người thì lại thích đi mua hàng online. Thì nó sẽ tùy theo khẩu vị của từng người dùng, cũng như là cái sự hiểu biết của mọi người và e-commerce và traditional market nó sẽ phục vụ cho từng đối tượng khách hàng khác nhau. Thì CeFi và DeFi nó cũng sẽ là như vậy. Vì mỗi một bên nó sẽ hỗ trợ và phục vụ một cái lợi ích cho những cái đối tượng khách hàng khác nhau. Nhưng ở đây các bạn sẽ thấy là theo như bác chia sẻ thì khi mà DeFi phát triển thì DeFi nó sẽ hỗ trợ mà nó rút ngắn được những cái khoảng cách mà hiện tại CeFi đang không làm được. Đó chính là cái vấn đề mà thực sự hiện tại cái con số về những người mà unbanking hay là underbanking khá là lớn. Thì unbanking hay underbanking là những người mà họ không đủ điều kiện để mà mở những cái tài khoản ngân hàng hoặc là để sử dụng những cái dịch vụ tài chính truyền thống. Thì đối với DeFi thì DeFi có thể hỗ trợ được vấn đề đó. Tại như các bạn thấy là DeFi như event ngày hôm trước Willy có chia sẻ là DeFi nó sở hữu hoàn toàn tất cả những cái bản chất của blockchain, và trong đó có là cái bản chất là permissionless, cho nên là tất cả mọi người đều có thể join và sử dụng những cái dịch vụ tài chính của DeFi. Okay, so can you also give me some of the example about the use cases of CeDeFi? Yes, definitely. So obviously we'll touch on this a little bit more in a later presentation, or
when I get to share more about what we want to do. We see DeFi. You see a lot of what's been done in DeFi is contained. So what we want to bring more is things like connecting to CeFi assets to DeFi world. This would essentially give a more longer term and fixed yield product to DeFi. So if you are in DeFi, you can see that a lot of yields are short term, or in a lot of cases where it's unpredictable in a way. So when you think about saving your money on average, right, you go to a bank and you save it, but you wouldn't go to DeFi and feel like that's where you can keep your money long term without that risk being going away in some ways. So with future products, with a lot of what people have been doing and what we've been trying to do is to find that gap, that opportunity to bridge the two. So you can find a better yield product and you can feel like it's a more risk-free product to get a higher yield, for example. Okay, cool. Thì Riley cũng có hỏi Pat về một số cái ứng dụng mà hiện tại CeFi đang có thể hỗ trợ cung cấp. Thì các bạn có thấy là CeFi là cho phép chúng ta sẽ khám phá và sử dụng những cái sản phẩm tài chính phi tập trung, chẳng hạn như là những sàn giao dịch, những cái thanh khoản, những cái công cụ gieo farming, những cái giao thức cho vay và cho vay, và chúng ta sẽ tận dụng được có nghĩa là những cái tổ chức tài chính tập trung họ sẽ tận dụng hết những cái ứng dụng của tài chính phi tập trung vào trong cái công ty tổ chức của họ. Thì ở đây thì các bạn thấy hình dung là đối với những nhà đầu tư truyền thống hay là những nhà đầu tư tổ chức, họ gửi tiền vào ngân hàng thì với một cái mức lãi cực kỳ thấp, đúng không? Nhưng mà thật sự với những cái tổ chức lớn và những người nhà đầu tư truyền thống, họ rất là ngần ngại khi mà họ đi vay hoặc cho vay, hoặc là sở hữu những cái công cụ mà yield farming của DeFi, tại vì họ cảm thấy cái đó là khá là risky. Cho nên là cái CeFi là một trong những cái cầu nối để có thể giúp những cái đối tượng như vậy họ có thể sử dụng được những cái dịch vụ tài chính phi tập trung một cách hiệu quả nhất. Thì như bác có chia sẻ là anh ấy sẽ trình bày cụ thể hơn về cái vấn đề những cái ứng dụng của CeFi trong cái phần trình bày giới thiệu về cái sản phẩm của EvryNet. Thì EvryNet cũng là một trong những cái dự án mà họ sẽ đưa ra những cái dịch vụ, những cái sản phẩm về cái vấn đề là CeFi dành cho những nhà đầu tư tổ chức và những nhà đầu tư cá nhân mà muốn tham gia vào trong DeFi. Okay, so and how about like at the moment I just told you like DeFi is really hot. Everybody talking about the DeFi, and it's also really little people talking about CeDeFi. So can you have like a comparison between CeDeFi and DeFi, and why should we have the CeDeFi? Yeah, so when it comes to things like the financial service industry, it's still heavily regulated. A lot of people are into DeFi, but you can see that there's, in terms of the institutional players, institutional investors, large companies, there's still very low adoption in that case. And we think partly that, not only in terms of usability, which can be improved through UI UX, but one of the key is the lack of compliance, a lack of transparency, lack of clear, and still uncertainty in terms of regulations. So that's, I think, one of the key reasons that's preventing more mass adoption for DeFi. So CeDeFi, is bridging the two. One of the ways is, operate for a DeFi for our network, every network, to operate under some sort of a regulatory framework, or having, a compliance report structure for companies who use this, to have it, internally in terms of their system operation, to have that be ready. Yeah. Okay, thank you. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi qua có một cái sự so sánh nhỏ, là bình thường là mọi người sẽ so sánh về CeFi và DeFi. Thì bây giờ chúng ta sẽ so sánh về CeDeFi và DeFi, cái nào tốt hơn cái nào và cái nào sẽ lợi thế hơn cái nào. Thì thật sự là để mà so sánh CeDeFi và DeFi thì nó hơi khập khiễng. Thì thật sự là CeDeFi nó đã bao gồm cả DeFi, và nó sử dụng hết toàn bộ những cái tính năng hấp dẫn của DeFi.
và rất là khó để mà so sánh vấn đề đó. Và hiện tại cái rào cản lớn nhất của DeFi để mà cho những cái institution, có nghĩa là những nhà đầu tư tổ chức và những cái tổ chức lớn mà họ join vào trong cái DeFi, thì cái rào cản lớn nhất hiện tại vẫn là compliance và regulation, là những cái vấn đề liên quan về pháp lý và những cái giấy chứng nhận. Thì như Riley đã chia sẻ là đối với những tổ chức tài chính lớn thì họ đi muốn thiên hướng vào cái sự an toàn nhiều hơn là những cái sự rủi ro, và họ muốn là một khi mà cho vào những cái vấn đề gì thì nó phải clear và nó phải rõ ràng về mặt pháp lý đầu tiên. Thì đó chính là một cái rào cản lớn nhất ngăn chặn cái sự mass adoption của DeFi. Thì khi mà CeFi ra đời thì CeFi là những cái ứng dụng tài chính, những cái sản phẩm tài chính của DeFi được các tổ chức tài chính tập trung họ sử dụng những ứng dụng đó. Và đối với những cái tổ chức mà tài chính tập trung thì họ đã có pháp nhân và họ là những công ty có đăng ký và sẽ đảm bảo được những cái vấn đề về thủ tục, về chính sách, về cái pháp lý cho các ứng dụng của DeFi, và sẽ giúp cho những cái nhà đầu tư lớn họ có thể dễ dàng join và sử dụng những cái ứng dụng DeFi được nhiều hơn. Thì cái lợi ích của CeFi là sẽ cho phép chúng ta thanh khoản từ cái tài chính truyền thống, những cái thanh khoản từ tài chính truyền thống có thể trôi vào trong cái DeFi. Và thứ nhất là CeFi thì sẽ hoàn toàn không tự biến mất, mà CeFi sẽ cùng đồng hành với DeFi để mà mang lại cái lợi ix lớn hơn và giúp cho cái thị trường tài chính chung nó phát triển rộng lớn hơn, là người dùng họ sẽ vừa có thể an tâm vì có một cái tổ chức nào đó đã đứng ra bảo lãnh cho họ về cái việc mà về cái số tiền mà họ đầu tư vào, và cũng như là họ sẽ dễ dàng sử dụng những cái ứng dụng, những cái tài chính ở DeFi để mà tối ưu hóa được cái lợi nhuận của họ. Thì CeDeFi sẽ là một cái trung gian, là một cái cầu nối để kết nối CeFi và DeFi, và sẽ cho phép nhiều người dùng ở thị trường truyền thống hơn có thể sử dụng và join vào trong thị trường DeFi của chúng ta. Okay, so like, can you also let us know about like how can banking benefit from the blockchain technologies? We want to improve the CeDeFi. Some of the bank or some of the centralized institution, they need to use the blockchain technologies to apply on their bank. Is it correct? Yep. Yeah. So I think the financial institutions, there's a lot of ways blockchain technology can be used. In the past, I think, remittance is a way, cross-border payments is one way that can massively be improved using blockchain technology. So in this case, if you look in terms of, if you want to transfer money from one country to another, typically, if you go to your local bank to transfer to another, a recipient in another country, let's say from Thailand to Vietnam, right? If I go to a bank in Thailand, one, I have to go during the banking hours, so between let's say 8 and 3 p.m. I would have to go within a certain time in the morning before the cutoff for that transfer to be made to Vietnam to my recipient within that day. Otherwise, it's could be +1, +2 days. And then I also need to know all the information in terms things beyond just a number of bank account, right? So it's in a system, sometimes you need a Swift code, sometimes you need certain things. Sometimes there's also regulations. So if I want to transfer a large amount of money from one country to another, sometimes there is a regulation to say that I can't, you need to get another approval, or I need to tell them what it's for. So with all these steps, right, there's a lot of uncertainty, a lot of problems that can be solved using blockchain technology. If you were, that blockchain works 24/7, so that payments can be made outside of office hours. Another use case that has a lot that been talked a lot is things like digital identity. I think privacy is a large issue, not just in blockchain, but with internet itself, right? So how do you make sure that person is the right person? Also in terms of a lot of transactions are being made online nowadays. How do you know that person one exists? It's not a bot, it's not a scam. Or even in terms of for banking, right? Nowadays, they're trying to reduce the branches that they have, because that reduces the operational cost. But if they reduce the branch, then how do you make it easy for people to go over and open a bank account, right? So if you can allow people to open a bank account
online and having some sort of a KYC process that's on blockchain that's trustable, then that person does not need to be physically at the branch, and that saves money, that saves times, that saves a lot of costs, and it's good and it's convenient for consumers as well, because you can sit at home and have a phone or a laptop and be able to open a bank account. So these are some of the simple ways blockchain technology can help improve day-to-day financial services actions. But I think the potential for blockchain is still to be uncovered. There's still a lot of things that blockchain technology can do that people are still exploring, or what we're also trying to do as well. Yeah. So like remember, like long time ago when I still work in a company and I do some of the bank transfer to overseas, like I have to wait for a week to receive the money, and also it's really inconvenient for the people. And like thank God we have the blockchain, so all of the transactions will be faster, and especially as you told it, like for the identity, we can prevent a lot of like the scam and the fraud, because like we can use all of the benefit of the blockchain is the permissionless, transparency, and privacy. So yeah, definitely. And then just piggyback on what you said, I'm sure there's a lot of because it takes a week, right? You're always asking, did that person really transfer? Like where did the money go? And where is it stuck on? And you can't tell because you don't know where in the process. Because you can ask the person like, "Hey, you transferred, right?" And they said yes, and you're like, "Where did the money go?" So, because definitely. Like last time in the sales department, so I always have to chase my customer that, "Hey, did you send the money?" And when they send me the payment proof, but like it's still the long, like take a week, but the money haven't arrived to the company account yet. So I want to chase them all the time. But just because of the money stuck in the bank, and we even don't know like they already trained for this or not. Yep, definitely. Okay. Thì nãy giờ Riley và Bart có bàn với nhau về những cái vấn đề, những cái bất cập hiện tại của những cái ngân hàng, và làm sao mà các ngân hàng đó họ có thể sử dụng được những cái ứng dụng, những cái công nghệ của blockchain, và những ứng dụng công nghệ blockchain có thể giúp ích được gì cho những cái tổ chức tài chính tập trung hay là những ngân hàng. Thì các bạn có thể thấy là ở đây chúng ta sẽ không thể nào mà phủ nhận được một cái vấn đề là công nghệ blockchain là công nghệ đột phá gần như là đỉnh nhất cho đến thời điểm bây giờ. Trong tương lai nếu như có một cái nền công nghệ nào đó nó có thể thay thế blockchain thì chúng ta sẽ không biết được, đúng không? Thì thực sự blockchain nó như cái vấn đề mà cái event ngày hôm trước Lê có chia sẻ, thì blockchain nó có thể hiện 3 tính chất cơ bản nhất, đó chính là transparency, permissionless và privacy. Thì với cái vấn đề, 3 cái vấn đề đó nó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho ngân hàng về cái việc mà ở đây Bart vừa mới đưa ra một cái ví dụ về cái việc mà chuyển tiền xuyên quốc gia. Đối với các ngân hàng thì Riley có chia sẻ một câu chuyện là ngày xưa khi mà còn là đi làm, thì Riley làm bên phòng sale của một cái công ty xuất nhập khẩu. Thì cái việc mà khi mà đã sale hàng rồi thì bắt buộc là mình phải chase tiền từ khách hàng, đúng không? Thì thật sự khi mỗi lần mà khách hàng nói là ok họ đã trả tiền và họ gửi cho mình một cái payment proof, thì phải mất đâu đó cả 1 tuần lẫn 2 tuần thì tiền nó mới về đến tài khoản của công ty. Thì nó mất một cái khoảng thời gian rất là dài như vậy. Và các bạn hình dung là đối với những cái đối tác mới thì chúng ta thực sự là không đủ tin tưởng rằng là đối tác đã chuyển tiền hay chưa, và những cái ủy nhiệm chi đó có phải là fake hay không. Và chúng ta cũng rất là lo sợ thực sự khi nào tiền vào tài khoản thì mới biết được. Thì blockchain ở đây nó sẽ giải quyết được những cái vấn đề đó, nó sẽ giải quyết được những cái vấn đề về việc là ok, mỗi khi mà một smart contract và một cái hợp đồng nào đó nó được thực hiện thì nó đều thể hiện đầy đủ trên cái smart contract, và chúng ta sẽ biết được là ok, chúng ta sẽ tin vào những cái smart contract đó là lệnh đã được đi rồi và tiền đang chuẩn bị đến với tài khoản của chúng ta. Và thông qua blockchain thì cái việc chuyển tiền xuyên biên giới nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, nó sẽ không phải là mất cả tuần hoặc 2 tuần như trước nữa. Thì đây là một trong những cái ứng dụng đột phá mà giúp ngân hàng, những cái công ty tài chính họ có thể tận dụng tối ưu được cái hiệu quả hoạt động làm việc của mình. Và thêm một cái vấn đề nữa là các bạn thấy là đối với cái việc mà chuyển tiền với những cái tài khoản lớn như vậy, thì chúng ta chỉ có thể, những công ty tổ chức với nhau thì họ chỉ có thể làm việc ở trong những cái gọi là office hour, là những cái giờ làm việc hành chính thì chúng ta mới đi đến ngân hàng để chúng ta gửi chuyển trả tiền như vậy, thì nó sẽ rất là bất cập. Và với những cái việc mà kinh doanh hoặc làm ăn của chúng ta nó cứ diễn ra hàng ngày 24/7, và để cái vấn đề mà cần phải chờ đến cái giờ hành chính thì mới làm việc được, thì nó
nó rất là bất tiện cho mọi người. Và nếu như mà toàn bộ cấu trúc nó được diễn ra trên internet và nó đều vận hành 24/7 thì hiệu quả và cái năng suất làm việc nó sẽ nâng lên rất là nhiều. Và một cái ứng dụng tiếp theo của blockchain là chúng ta sẽ thấy là về cái vấn đề là blockchain nó cái privacy của blockchain nó rất là cao, cho nên là về cái vấn đề là identity, là phân biệt identity, thì chúng ta sẽ biết được là ok, xác nhận được là những cái với những cái việc mà KYC thông qua blockchain á, thì người ta có thể KYC online và cũng không cần phải đi đến những cái chi nhánh ngân hàng để mà xác minh danh tính của người chuyển tiền. Chúng ta sẽ nhiều khi là chúng ta sẽ giao dịch, đặc biệt là khi mà đối với cái việc mà giao dịch thanh toán quốc tế thì hồi xưa chúng ta sẽ gặp rất là nhiều cái vấn đề, kiểu như là một cái công hàng của mình xuất đi rồi, mình nhận tiền thì mình không biết cái đối tác đó họ là ai, mình cũng không biết được là họ có scam hàng của mình hay không nữa. Tại thật sự khi mà các bạn xuất khẩu thì các bạn phải gửi hàng trước, và sau đó các bạn mới nhận tiền, thì cũng không biết được là các đối tác đó là ai, nó có phải là scam hay không như thế nào đó. Thì đối với blockchain này chúng ta sẽ KYC được trên blockchain và đảm bảo được cái phần privacy của người họ đi KYC, cũng như là xác nhận được chính xác là cái đối tượng chúng ta chuyển hàng là ai. Nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều so với việc là chúng ta thực hiện thủ công bình thường như những cái ngân hàng hiện tại. Thì đó là một trong những cái ứng dụng cực kỳ hiệu quả của công nghệ blockchain. Ở đây chúng ta chỉ nói về cái công nghệ blockchain, chúng ta chưa nói về cái vấn đề cryptocurrency nha các bạn. Thì thật sự các ngân hàng hiện tại họ đang áp dụng rất là nhiều vào trong những cái quá trình làm việc của họ, để những cái công nghệ blockchain vào trong cái quá trình làm việc để mà cải tiến hơn được cái thủ tục cũng như là cái tốc độ và cái thời gian làm việc của ngân hàng. Thì ở đây thêm một cái vấn đề nữa, các bạn sẽ thấy là hồi nãy Gali có nhắc đến về cái unbanking và underbanking á, thì unbanking có nghĩa là những người không có khả năng mở tài khoản ngân hàng, và underbanking là những người có những cái tài khoản ngân hàng nhưng mà họ lại không thể nào sử dụng được hết những cái dịch vụ, những cái dịch vụ của bên tài chính tập trung. Thì về công nghệ blockchain thì các bạn thấy là nó là permissionless, cho nên là tất cả mọi người đều có thể trôi vào trong đó và sử dụng được những cái dịch vụ, những cái ứng dụng trong đó. Thì các bạn thấy thông qua công nghệ blockchain thì chúng ta sẽ giải quyết được những cái vấn đề về unbanking và underbanking, để tất cả mọi người đều có thể tiếp cận được với những cái dịch vụ tài chính một cách dễ dàng hơn. Okay, so the blockchain technologies it definitely is the good solution for all of the centralized finance at the moment, and by connecting between the CeFi, it will be really useful. And so could you also tell us some of the advantages of CeFi as well? Can you mention some of the detailed advantages of the CeFi? Yeah, so well, it's not as much as an advantage, but in a way is allowing more mass adoption for traditional players, traditional companies, traditional investors to come into DeFi, to not make it an isolation from CeFi. So it's connection between the two, bridging between CeFi and DeFi. So hence the CeFi basically. Yeah, okay. Thì về cái vấn đề mà cái hiệu quả tốt nhất của DeFi, của CeFi hiện giờ, thì các bạn có thể thấy là nó sẽ có những cái ưu điểm là giúp cho mass adoption của các ứng dụng tài chính nó có thể diễn ra nhanh hơn, và nhiều người có thể cho vào trong nhiều người có thể tham gia vào những cái dịch vụ ứng dụng tài chính nhiều hơn, và nó sẽ giảm thiểu được cái tính hạn chế của bên những cái tổ chức tài chính tập trung về mặt thời gian, và cũng như là về cái việc mà KYC. Thì bên DeFi họ sẽ giúp cho mọi người có thể tiếp cận được với công nghệ, và cũng như là tiếp cận với những cái dịch vụ tài chính một cách nhanh chóng hơn, và giảm thiểu rào cản cho những người tham gia thông qua những cái việc là chúng ta sẽ có những cái KYC ở trên blockchain, và hầu hết là tất cả mọi người đều có thể tham gia trôi vào, chứ không cần phải thực sự nhiều người. Các bạn có nghĩa là về một số người đó, khi mà đã có được tài khoản ngân hàng nhưng mà họ muốn tham gia vào những cái dịch vụ như là credit hay là những cái dịch vụ bảo hiểm như của ngân hàng rất là khó, bởi vì thứ nhất là họ không thể chứng minh được tài chính, cũng như là không thể chứng minh được thu nhập của mình, vì
có những cái nguồn tiền họ có được thông qua là mỗi ngày họ kinh doanh hoạt động hàng ngày là thông qua việc là nhận tiền mặt chứ không phải là thông qua những cái tài khoản ngân hàng, thì làm sao họ có thể chứng minh được thu nhập của mình? Vì chỉ có những bạn nào mà họ đi làm công ty hoặc là họ nhận những cái nguồn tiền từ cái việc chuyển khoản thì mới có thể chứng minh được thu nhập. Đó chính là một trong những cái vấn đề bất cập của CeFi hiện tại. Và khi mà DeFi thì có thể hỗ trợ giải quyết những cái vấn đề đó. Tại vì khi mà chúng ta cho vào trong những cái dịch vụ ứng dụng của DeFi thì chúng ta sẽ không cần phải tin tưởng ai hết, chúng ta chỉ cần tin tưởng vào trong cái smart contract và trong những cái dòng code đó. Tại vì cái mà các bạn cần phải gọi là chứng minh thu nhập của mình là để chứng minh được rằng bạn có khả năng chi trả cho một cái khoản nợ đó, cho một cái khoản tín dụng đó. Thì đối với những cái hoạt động ở trên DeFi thì chúng ta chỉ cần có những cái đoạn code, các bạn đạt đủ điều kiện, có một cái tài sản thế chấp ổn định và tới cái một mức nào đó cái giá trị tài khoản của bạn nó bị cái giá trị nó giảm tới mức độ nào đó thì cái smart contract nó sẽ tự động thanh lý cái toàn bộ tài khoản của các bạn, thì cái hoạt động nó sẽ diễn ra một cách trơn tru và dễ dàng hơn. Okay, so we talking about a lot about the good points. So also can you share with us some of the difficulties of the bank to apply the blockchain technology? Yeah, so if you can think about banks being a heavily regulated companies, in terms of regulations, always a barrier to entry. So anytime banks wants to implement anything new, usually they have to go through regulations within the country, and regulators tend to be conservative when it comes to changes, as they should be when it deals with something as sensitive as money. They tend to take a conservative approach to new changes, making sure that technology is built out more complete or more proof point that it can improve to the current system. So I think that with blockchain technology itself being so new, I think banks are still figuring out what it does and how to implement it within their system. I think more and more banks are now looking to that. In Thailand, we have one of the largest bank in Thailand. Just recently did a reorganization and having a more focus on DeFi. And you see banks in America, right? JP Morgan, famously back years and years ago, they were saying that Bitcoin or blockchain technology is a scam, and now they've reversed that view. So that sort of is, I think, epitome of what banks in terms of that approach. But also, if you look at, even if they want to do it, it's also quite difficult, right, to change their entire legacy system to do something new, and that takes time. It's hard for if you're doing something that works currently, if you want to change that entirely to use a new technology that is unproven, or you're not sure of whether it can and can't do replace of what it does yet. Okay, thank you. Crowley có hỏi một cái vấn đề là hiện tại tất cả mọi người đều thấy là blockchain technology rất là hiệu quả để mà áp dụng vào trong những cái hoạt động của ngân hàng. Bởi vì thật sự là cái quá trình mà để mà các ngân hàng áp dụng cái công nghệ blockchain cũng còn đang khá là chậm, và hiện tại họ đang gặp phải những cái vấn đề và những cái khó khăn gì. Thì ở đây là khi mà chúng ta nói đến công nghệ, đặc biệt là với những công ty mới như vậy, cái bộ máy của họ đã vận hành trơn tru về cái kiểu truyền thống như vậy rồi, và để họ mà phải thay đổi cái cách thức hoạt động cũng như là đưa vào những cái quy trình hoạt động online và trên blockchain như vậy, và trên một cái nền công nghệ mới, thì đòi hỏi là phải có một cái thời gian đủ lâu để mà các ngân hàng có thể quen dần với việc sử dụng công nghệ blockchain, và họ phải biết được rằng là ok, những cái ứng dụng, những cái sản phẩm của công nghệ blockchain mới đó khi mà áp dụng vào trong ngân hàng của họ là nó phải hiệu quả, và cái phần mềm, những cái DApp đó viết ra là nó phải được một cái kiểm chứng, một kiểm nghiệm đủ lâu để bà biết được cái hiệu quả hoạt động của nó như thế nào. Tại vì các bạn có thấy là một tổ chức mà từ trước đến giờ, khi mà cái tổ chức nó càng lớn và nó đã quen với những cái cách thức vận hành từ bước A đến bước B rồi, mà bây giờ các bạn sửa lại là nó sẽ phải đi từ A qua, rồi nó mới qua B phải, rồi mới đến lại B, thì hầu như là các công ty và các ngân hàng họ đều phải tốn một cái khoảng thời gian rất
dài để mà vừa training nội bộ cũng như là vừa phải có cái thử nghiệm, phải có cái giai đoạn thử nghiệm đủ lâu để đảm bảo được rằng nếu như bây giờ bộ máy họ chuyển sang vận hành theo kiểu đó là nó sẽ trơn tru và đủ độ mượt mà để mà có thể vận hành được, thì họ sẽ và cho nên là các ngân hàng hiện tại đang khá là thận trọng trong việc mà áp dụng cái công nghệ blockchain mới này vào trong cái hoạt động hàng ngày của họ, cũng như là với những cái ứng dụng về tài chính phi tập trung như vậy, những ứng dụng về DeFi có thể áp dụng vào trong ngân hàng thì phải cần một khoảng thời gian đủ để mà ngân hàng họ có thể educate được người dùng của hiện tại của họ để sử dụng những cái vấn đề, những cái ứng dụng tài chính mới đó, và cũng như là chính bản thân ngân hàng cũng phải hiểu rõ được những cái ứng dụng tài chính mới đó, và nó cũng phải nhận lại. Hiện tại thì các bạn thấy là ok, bên cạnh cái việc chúng ta thấy là những cái DeFi nó rất là hay, nhưng mà song song đó là chúng ta cũng nhìn thấy là rất là nhiều cái vụ hack của các ngân hàng, vụ hack đã diễn ra ở trên DeFi, thì các ngân hàng họ cũng sẽ rất là dè chừng thông qua việc mà họ sử dụng và những ứng dụng đó, cũng như là sử dụng những cái ứng dụng của công nghệ blockchain. Nhưng mà hiện tại thì theo như Pat có chia sẻ thì cũng khá là nhiều những ngân hàng đã bắt đầu chuyển mình và thay đổi và sử dụng những cái ứng dụng của công nghệ blockchain. Ở Thái Lan thì cũng có một cái ngân hàng khá là lớn, họ đã đang tái cơ cấu lại để mà tập trung nhiều hơn và đưa nhiều ứng dụng về cái công nghệ blockchain hơn vào trong cái ngân hàng của họ. Cũng như là các bạn thấy là hồi xưa như là JP Morgan thì họ luôn nói là ok, Bitcoin là scam, rồi công nghệ blockchain là rất là khó để mà có thể ứng dụng được. Tuy nhiên thời điểm gần đây thì các bạn thấy là bắt đầu JP Morgan họ có những cái bài báo, có những bài viết lên tiếng và bắt đầu thay đổi quan điểm của họ, và họ đã nhìn thấy được cái tầm quan trọng của công nghệ blockchain cũng như là cái tầm quan trọng của tiền mã hóa cho đến cái thời điểm hiện tại, và từ chống đối họ đã đi sang chuyển dần qua ủng hộ. Và cái bài toán của thị trường của công nghệ blockchain của chúng ta cho đến thời điểm hiện nay nó khá là khác, nó khác hơn rất là nhiều so với thời điểm của năm 2017 2018. 2017 2018 là một cái làn sóng nổi rộ lên, dự án bắt đầu mọc lên rất nhiều, nhưng ở thời điểm đó thì chúng ta sẽ thấy là nó chỉ mới là cái giai đoạn chớm nở của cái việc là đưa ra cái ý tưởng để mà sử dụng được các ứng dụng trên công nghệ blockchain. Thì đến cái thời điểm này thì các bạn thấy là chúng ta những cái dự án, những cái sản phẩm nó đã bắt đầu có testnet, là có mainnet, chứ không phải là chỉ là cái white paper nữa. Thì cái công nghệ nó đã bắt đầu phát triển hơn, và nó đã đi đến cái giai đoạn là đưa ra ứng dụng nhiều hơn, và nó đã có những cái sản phẩm thực sự hình thành lên rồi. Thì chúng ta như anh Hưởng cũng đã nhắc đến rất là nhiều về những cái việc là tiềm năng và cái cơ hội của cái công nghệ blockchain cho cái mùa sau. Thì các bạn thấy là từ mùa đầu tiên, giai đoạn đầu tiên là chúng ta đã có chớm nở về ID, cho đến thời điểm này thì chúng ta đã bắt đầu có những cái ứng dụng thực tiễn, những cái sản phẩm đã bắt đầu ra đời. Thì đến cái giai đoạn tiếp theo của thị trường thì các bạn có thể đoán được là nó sẽ rơi vào cái giai đoạn là ok, những cái ứng dụng này nó sẽ đi vào được sử dụng và mass adoption nó sẽ được có nghĩa là các ứng dụng của blockchain nó sẽ ứng dụng được rộng rãi nhiều hơn, và cái tính mass adoption nó sẽ cao hơn, nhiều hơn nữa. Thì cái tiềm năng và cái sự bùng nổ của thị trường của chúng ta nó sẽ càng khủng khiếp hơn so với giai đoạn hiện tại. Thì đó chính là lý do tại sao mà anh Hưởng luôn nhắc các bạn rất là nhiều lần về cái tiềm năng của thị trường vào trong mùa sau, thì nó sẽ bùng nổ rất là kinh khủng. Và thật sự thì chúng ta sẽ không có, cuộc đời của chúng ta sẽ không có bao nhiêu lần 3 năm như vậy nữa. Cho nên là các bạn ở đây, Ray cũng đã nhắc đến rất là nhiều lần rồi thì các bạn ở đây trong cái thời gian mà chúng ta đang chờ cái nền công nghệ của chúng ta ngày càng một chín mùi, ngày càng một phát triển hơn, thì cũng chính là cái thời gian mà các bạn phải invest vào bản thân mình, để mà bản thân mình, cái kiến thức của chúng ta ngày càng một phát triển hơn để theo kịp với cái công nghệ, để chúng ta có thể đón đầu được cái làn sóng bùng nổ của công nghệ blockchain trong mùa sau. Okay, so yeah, I think like it's really interesting to understand more about CeFi, and so could you please introduce to us about more application of the CeFi in the EvryNet also, and also can you share with us more information about the project? Yeah, so maybe this is a chance to go into the presentation part. Yep. So if people can see my screen, so I'll just sort of take a little overview of what we're trying to do. Yeah, so a lot of people have asked us, why we're focusing on Southeast Asia, right? And I think, being from here, we see it as a region with a large potential. You see a lot of crypto communities. People are very excited, very, active in participation in DeFi.
in cryptocurrency. So I think we have a very strong growth in terms of that. But in terms of opportunity, like I mentioned, I think there's a large gap of where CeFi, traditional financial services, has failed to provide. So what we've highlighted before is the unbanked or underserved population in Southeast Asia. It's estimated to be over 400 million people. In comparison, America has 350 million population. So that population itself is larger than America. There are a lot of ways that, in terms of payments, in terms of savings, in terms of credit, in terms of insurance, that there's a large need for that to happen. But from our conversation, what we've been trying to do, we see, we found that not only is it individual needs that are not being met, but also companies. So for things like access to credit, not only is it individuals that are finding it difficult to get credit from financial institutions, but also businesses, small, medium-sized businesses around this region has that issue. And those are the opportunities that we see, and we think that we could tackle and offer a product to bridge that gap. Okay, can I translate the last one? Sorry. Ok, thì ở đây thì chúng ta sẽ cùng nhau thấy được cái lý do tại sao mà Evry Network họ sử dụng họ muốn phát triển cái sản phẩm của họ về cái lĩnh vực CeFi, và tại sao cái thị trường đầu tiên họ muốn tập trung vào đó chính là thị trường South Asia, là thị trường Đông Nam Á. Thì các bạn có thể thấy là hiện tại cái cộng đồng cryptocurrency ở thị trường Đông Nam Á khá là active, khá là hoạt động, khá là năng nổ, cũng như là cái cộng đồng cryptocurrency ở thị trường Đông Nam Á của chúng ta phát triển cũng rất là nhanh chóng. Thì mọi người đã được educate, mọi người đã hiểu khá nhiều về cryptocurrency, đã hiểu khá nhiều về những cái ứng dụng của DeFi. Số người sử dụng những ứng dụng DeFi đó rất là nhiều. Và các bạn cũng thấy là theo như trên cái slide của Bart á, thì cái con số của những người mà unbanked, có nghĩa là underbanking á, rất là nhiều ở thị trường Đông Nam Á. Số người mà họ có tài khoản ngân hàng nhưng mà họ khó mà tiếp cận được với những cái dịch vụ của ngân hàng, như là những dịch vụ về payment hay những dịch vụ về credit hay bảo hiểm, thì ngay cả không phải chỉ là nhà đầu tư cá nhân mà cả những cái nhà đầu tư tổ chức, không phải, có nghĩa là cả những cái tổ chức ở thị trường Đông Nam Á họ cũng rất là khó tiếp cận với các dịch vụ tài chính của ngân hàng để mà có thể sử dụng những cái ứng dụng, những cái dịch vụ tài chính đó. Thì đây chính là một trong những cái miếng bánh khá là ngon để mà chúng ta có thể tận dụng vào phát triển cái sản phẩm và dự án của chúng ta để mà phục vụ cho thị trường Đông Nam Á, cũng như là phục vụ cho cái đối tượng hiện tại là underbanking của thị trường hiện tại. Okay, you can move to the next slide. So what we're trying to create here for EvryNet is a regulatory-friendly CeFi platform for other financial services applications to be able on top. So part of the things that we're doing is acquiring licenses, so having licenses ourselves, or having access to these key licenses that would allow us to operate under a regulatory framework. So one of the key licenses that we're looking to acquire in Thailand is a crypto fund management license. So that will allow us to manage basically institutional money or anybody under regulatory framework, and bringing that into DeFi. So you may ask, why Thailand and why only Thailand so far? The reason is because Thailand has a more advanced in terms of the regulatory framework. There is such thing as a crypto fund management license. If other countries, for example, in Vietnam or Indonesia or Singapore have this type of license, we're always looking to acquire that as well to allow us to operate. But having this license in Thailand could still allow us to operate beyond just Thailand. So, if you're looking, say, if you're a company in Indonesia, you could say you're invested into, a company in Thailand, or you channel your money through Thailand in a legal way that's still operating under a legal framework. So those are the key things that we're trying to do here. Okay, thank you. Thì các bạn thấy là Evry Network họ mong muốn xây dựng để trở thành một cái platform về các dịch vụ, các ứng dụng về CeFi và được cấp phép cho cái ứng dụng tài chính này. Thì hiện tại thì EvryNet
tập trung vào việc là phát triển một cái nền tảng mã nguồn mở toàn diện và những cái template, những cái ứng dụng để mà có thể xây được những cái ứng dụng tài chính trên đó và cung cấp những cái dịch vụ tài chính và cái sản phẩm để phục vụ cho những cái tổ chức, những cái ngân hàng, và hiện tại chủ yếu tập trung vào thị trường Đông Nam Á. Thì về vấn đề mà hiện tại anh Bart muốn nhấn mạnh vào chúng ta là các bạn có thể thấy là cái vấn đề giấy phép khá là quan trọng, đặc biệt là đối với những cái tổ chức, những công ty tổ chức mà muốn hoạt động trong cái lĩnh vực tiền mã hóa, tiền điện tử thì họ phải có những cái giấy phép nhất định để mà có thể đảm bảo được cái tính an toàn và cái tính minh bạch của mình đối với những nhà đầu tư tổ chức. Thì hiện tại thì EvryNet họ đã có rất là nhiều giấy phép khác nhau và những cái ứng dụng tài chính khác nhau, các bạn có thể thấy trên cái slide ở đây. Và trong đó nổi bật nhất hiện tại mà anh Bart có highlight thì là cái giấy chứng nhận về việc là chứng nhận quản lý quỹ crypto. Thì nếu như hiện tại thì EvryNet đang làm việc và để tiến hành hoàn thiện cái chứng nhận quỹ này, là cỡ khoảng đầu năm sau là chứng nhận sẽ được hoàn thiện. Thì cái ý nghĩa của việc hoàn thiện cái chứng nhận quỹ này là sẽ giúp cho cái tổ chức của EvryNet có thể hỗ trợ quản lý quỹ của các nhà đầu tư tổ chức cũng như nhà đầu tư cá nhân mà muốn đầu tư vào crypto ở Thái Lan. Thì ở đây câu hỏi đặt ra là tại sao chỉ có ở Thái Lan? Thì theo như anh Bart chia sẻ thì đầu tiên là hiện tại là Thái Lan họ đang có những cái khung pháp lý cũng như là những cái giấy chứng nhận để hỗ trợ việc phát triển những cái ứng dụng của cryptocurrency, cho nên là Thái Lan là một trong những cái nơi mà giúp cho EvryNet có thể hoàn thành được những cái giấy chứng nhận cách đầu tiên. Thì có là bên cạnh đó thì họ cũng sẽ cố gắng lấy được những cái giấy chứng nhận ở những cái đất nước như là Singapore hay Việt Nam, với một khi mà những cái đất nước đó họ có những cái khung pháp lý cũng như là có những cái yêu cầu về giấy chứng nhận. Còn ở Thái Lan là bây giờ là họ đã có hẳn những cái pháp lý, những cái chứng nhận, gọi là những cái regulation khá là rõ ràng về cái lĩnh vực cryptocurrency rồi, cho nên là Thái Lan sẽ là cái bước đệm đầu tiên của dự án EvryNet để mà hoàn thiện những cái giấy chứng nhận, những cái khung pháp lý của mình để hỗ trợ việc phát triển và phát triển dự án. Okay, so you can move next. Yep. So one of the first use case or flagship decentralized applications that we're launching is Evry.finance, which is a decentralized exchange. The aim for this one is to be the bridge bringing institutional investors into DeFi, but also connecting CeFi assets into DeFi as well. Okay, thì các bạn có thể thấy cái ứng dụng đầu tiên của EvryNet đó chính là EvryFinance. Thì EvryFinance thì sẽ là một cái cầu nối để mà kết hợp giữa những cái nhà đầu tư tổ chức họ có thể trôi vào và sử dụng được những cái ứng dụng của tài chính phi tập trung DeFi, và sau đó là EvryNet cũng sẽ kết nối những cái tài sản ở thị trường tài chính tập trung vào trong vào trong cái sản phẩm của mình để mà có thể tối ưu hóa được những cái hoạt động về tài chính thông qua cái sản phẩm EvryFinance của mình. Okay, move next. Yep. So one of the ways we're trying to facilitate institutional investors into DeFi is having a specific features that would help them do that. So having a auto routing between in our DEX between off-chain order book and AMM pools. So this would allow them to be able to reduce the slippage, having a interoperability tools. So for now, we call it Evry Hub. For now, we're looking for it to work with Ethereum, ERC20, BEP20, and Stellar tokens. I see a lot of people ask if we're only limiting to that. We're not. So we're looking to add more chains that could work with it. So other popular chains like Solana, like Polkadot. The third one is having a institutional wallet with multi-sig. Another part is what is the compliance section, right? So if any of you have worked in companies, you know that there's always a reporting or a compliance reporting that always needs to be done either for company internal processes or for regulatory processes. The fourth one is having a more variety of different yield products, which we'll touch a bit more on the next slide. Okay, let me translate this one. Thì về cái
Bác cũng có chia sẻ với chúng ta cụ thể hơn về cái sản phẩm EvryFinance của mình. Thì ở đây các bạn thấy phần đầu tiên chính là Hybrid Debt. Thì nó ở cái ứng dụng này thì sẽ cung cấp tính linh hoạt và ổn định về những cái thanh khoản cho người dùng, và nó sẽ có một cái thông qua cái Hybrid Debt này thì người dùng họ có thể sử dụng những cái gọi là có nghĩa là EvryNet sẽ hỗ trợ cho những cái nhà đầu tư tổ chức họ có thể làm sao để mà on-ramp, off-ramp được những cái tiền fiat của mình. Thì các bạn cái hình dung là làm sao những cái nhà đầu tư tổ chức họ chưa biết gì về crypto hết, thì bây giờ họ cầm một cục tiền fiat thì họ sẽ bắt đầu từ đâu. Thì thông qua cái sản phẩm EvryFinance ở cái phần đầu tiên đó là Hybrid Debt, thì nó sẽ có những cái order book để mà những cái nhà đầu tư có thể chuyển tiền từ fiat sang những cái stable coin, sau đó sẽ lock những cái stable coin vào trong cái sản phẩm của EvryFinance để mà sử dụng cho những cái ứng dụng, những cái dịch vụ của tài chính phi tập trung đó. Thì và bên cạnh đó thì nó cũng sẽ có một cái gọi là off ramp, có nghĩa là có thể chuyển ngược tiền lại từ những stable coin đó ra fiat cho nhà đầu tư. Thì cái kênh đầu tiên có thể giúp cho nhà đầu tư có thể tiếp cận được với những cái dịch vụ tài chính một cách dễ dàng hơn. Và tiếp theo thì các bạn thấy là Evry hiện tại thì có Evry Hub là sử dụng multi-chain. Thì trong đầu tiên thì dự án sẽ sử dụng cái chain Ethereum, và trong tương lai thì sẽ mong muốn là sẽ phát triển multi-chain, có nghĩa là sẽ cung cấp dịch vụ của mình ở nhiều chain, nhiều chuỗi khác nhau, cả Stellar, Binance Smart Chain, và hy vọng là trong tương lai đội ngũ cũng đang muốn phát triển sẽ để mở rộng ra thêm cả về chain Solana và chain của và Polkadot chain. Thì về cái thứ ba là các bạn có thể thấy là trong cái EvryFinance sẽ có một cái ứng dụng gọi là ví dành cho tổ chức, đó là những cái multi-sig wallet. Thì ở đây Riley có một câu hỏi nhỏ cho các bạn là ở đây bao nhiêu bạn hiểu rõ về multi-sig wallet là gì? Thì các bạn có thể trả lời nhanh giúp Riley. Thì bạn nào trả lời đúng và nhanh nhất, gần đúng và nhanh nhất cho cái khái niệm về multi-sig wallet thì các bạn sẽ nhận được một cái phần thưởng từ phía nhà tài trợ nha. Nãy giờ ok, test nhanh các bạn một xíu để xem thử coi thật sự là bao nhiêu người ở đây mà đã hiểu rõ về các loại ví ở trong thị trường crypto. Tại vì các bạn có thể sẽ là những người mới, cũng như là có thể sẽ là những người đã trôi vào thị trường khá là lâu rồi. Thì bao nhiêu bạn biết đến cái khái niệm là multi-sig wallet nó là gì và cái lợi ích của multi-sig wallet là gì? Ok, nhanh lên các bạn nào mà trả lời đúng câu hỏi này thì sẽ nhận ngay 10 đô từ phía ban tổ chức nha. Multi-sig wallet là multi-signation. Đúng luôn bạn, nhưng mà cái tác dụng của nó và cái công năng của nó là giúp làm gì, và cái nó sẽ ứng dụng trong cái lĩnh vực như thế nào, trong cái trường hợp như thế nào. Là một loại ví chữ ký điện tử giúp cho hai hoặc nhiều người dùng có thể ký vào tài liệu như một nhóm. Khá là gần đúng. Và cái công năng của nó là giúp làm gì các bạn? Là một chữ ký cụ thể cho phép. Ok, nãy giờ là các bạn thật sự là Riley cảm giác là hình như mọi người sẽ lấy những cái định nghĩa này ở phía trên mạng khá là nhiều, nhưng thật sự có bạn nào giải thích một cách dễ hiểu hơn về cái multi-sig wallet và nó sẽ dùng trong trường hợp nào? Tại sao chúng ta cần phải có multi-sig wallet như vậy? Cần phải có multi-signature như vậy? Tăng cường bảo mật cho tài sản trong trường hợp nào các bạn? Ok, test nhanh như vậy thì Riley thật sự là cũng khá là ít bạn hiểu về cái khái niệm multi-sig wallet, cũng như là cái trường hợp nào chúng ta có thể sử dụng được. Yes, cần sự đồng thuận từ nhiều người. Về trong trường hợp nào chúng ta cần sự đồng thuận từ nhiều người? Cho phép kết nối. Cái ý này khá là rõ và khá là dễ hiểu. Các bạn admin có thể giúp Riley là note bạn này lại. Thì multi-sig wallet
thì chúng ta sẽ dễ hiểu nó như là một cái hộp tiền gửi ha, và nó sẽ có nhiều chìa khóa. Vậy thì tại sao chúng ta cần phải có nhiều chìa khóa mà không phải là một chìa khóa như bình thường? Thì các bạn hình dung đối với những cái ví bình thường của chúng ta sẽ chỉ có duy nhất một cái private key, và người sở hữu cái private key đó họ sẽ toàn quyền quyết định về những cái hoạt động trong cái tài sản đó. Vậy thì đối với những cái tổ chức, các bạn hình dung đối với những tổ chức, nếu như họ sử dụng những cái ví mà chỉ có một private key duy nhất và chỉ có duy nhất một người họ giữ cái private key đó, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Nếu như người đó họ có một cái ý xấu, họ trốn mất, họ lấy cái private key đó họ trốn mất, hoặc là họ bán cái tài sản ở trong cái ví đó, trong khi cái ví đó đang là tài sản của tổ chức. Hoặc là một cái trường hợp nó xui đi, người đó họ đàng hoàng nhưng mà lỡ đâu họ bệnh và họ mất đi, và ngoài người đó thì không ai biết đến cái private key đó nữa hết, thì làm sao mà tài sản đó sẽ được quyết định, mà làm sao chúng ta có thể lấy lại được cái tài khoản sản đó cho công ty, đúng không? Thì giải pháp của multi-sig wallet chính là nhằm giải quyết cho vấn đề là có thể quản lý được tài sản của tổ chức. Thì ở đây các bạn hình dung là đó là một hộp tiền của tổ chức và nó sẽ có nhiều người cùng nhau giữ chìa khóa. Thì trong đó nếu như trong hội đồng quản trị họ có 4 người chia ra 4 cái chìa khóa, giữ cái 4 chìa khóa đó, thì trong cái smart contract sẽ đưa ra là ok, bây giờ có ít nhất 2 trong 4 ví thì có thể mở khóa được cái hộp tiền này. Thì trường hợp mà chúng ta đã phải cần tới hai cái chìa khóa của 2 người thì chúng ta mới có thể mở được hộp tiền này, là cái thứ nhất, sẽ giảm thiểu được cái tình trạng là gian lận của một trong những cái người trong cái hội đồng quản trị mà giữ cái hộp tiền này, vì nó không phải bị centralized bởi một người. Và trường hợp thứ hai là nếu như chúng ta bị mất thì chúng ta cũng còn tới mất một cái thì còn tới 3 cái khác để backup, và chỉ còn 2 cái là hai chìa khóa là đã có thể mở được hộp tiền này rồi. Thì tùy theo những cái smart contract thì chúng ta sẽ có những cái viết nên là ok sẽ cần 2 of 2, thì trường hợp này nó cũng không có khác gì là một cái ví, nếu mất một trong 2 ví thì đều không mở được cái hộp tiền này ra. Và chúng ta sẽ có là như 2 of 3, thì nếu như chúng ta mất đi một thì chúng ta vẫn còn 2, thì 2 cái chìa khóa đó vẫn có thể mở được cái hộp tiền này ha. Đó là một trong những cái công năng của cái multi-sig wallet, và hầu như là tất cả các tổ chức thì họ phải sử dụng những cái multi-sig wallet để mà quản lý cái tài sản của mình, chứ không phải là chứ không thể nào là sử dụng cái ví bình thường như hiện tại chúng ta sử dụng là chỉ có duy nhất một cái private key. Ok, và tiếp theo thì các bạn có thể thấy là cái ứng dụng thứ tư của những cái công năng thứ tư tiếp theo của EvryNet là sẽ giúp cho những người dùng, những công ty họ sẽ có được những cái chức năng về compliance, là tuân thủ theo những cái quy định, những cái pháp luật, cũng như là KYT. Thì cái thuật ngữ KYT ở đây là nó sẽ gần giống như là KYC. Thông thường các bạn KYC là để chứng minh các bạn là người thật, việc thật, các bạn chứng minh về những cái cá nhân của các bạn. Còn KYT ở đây là chúng ta sẽ là know your token, có nghĩa là hiện tại hầu hết là các token mà đã được một cái ví dụ dễ hiểu nhất là bây giờ một cái dự án A, khi mà nó chưa list lên sàn, nhưng mà có rất là nhiều người họ fake những cái token của những dự án A đó ở trên Uniswap. Thì làm sao để với những cái công ty, những cái người dùng là tổ chức và họ không có quá nhiều cái kiến thức về cái thị trường này, thì họ sẽ tránh bởi việc là mất tiền thông qua việc đó, thì họ sẽ có một cái gọi là KYT để mà xác nhận được cái token đó là token thật của một dự án, chứ không phải là những cái token fake để mà họ có thể tự tin mà invest vào. Thì đó, và cái ứng dụng tiếp theo, ứng dụng cuối cùng của EvryFinance đó chính là những cái yield products, thì sẽ được nói chi tiết cụ thể hơn vào những cái slide tiếp theo, là một trong những cái sản phẩm giúp cho người dùng, những nhà đầu tư có thể tối ưu hóa được cái lợi nhuận của mình. Okay, thank you, and like sorry for keep you waiting because like no problem. Yeah. I feel that like multi-sig wallets is really kind of new to the audiences, and I just want to explain a little bit more detail about this to the community and why it's important for the institution. Okay, understand. Okay. Yes. Yeah. Okay, so we can move to the next slide. So in terms of CeFi assets, right? So we want to connect DeFi to CeFi assets to provide a more fixed and longer term yield products. So for
institutional investors or even for retail investors, right, looking to get yields. Currently there's a lot of high yields out there in the market, but they fluctuate, and they're usually a short-term yield, and you're unsure whether in the long term what that yield is going to be. So it could go down drastically in terms of that yield. So we're looking, in terms of synthetic assets, there's a large pipeline that we're working on to provide sort of a range between 10 to 15% annual rate. Loan book funding, a lot of us came from microfinance background and understand that there's a large gap. So if you think about microfinance, peer-to-peer lending platforms in Southeast Asia, one of the key to their growth is the limited access to liquidity. So ability to borrow money from institutional investors, family offices, and then use that money to lend to people who are lacking credit. Another third one that we just started seeing an opportunity in is in trade finance. So people who buy products across country and have a need to get what you call a letter of credit. And we see an opportunity there that we're exploring. We're working with strong partners in the region, and these could provide a very large volume of fixed yield products. And I think that's what I said earlier in this chat was that if DeFi is to replace a savings account, you need to be able to provide a lower risk type of yield and product for people to put their money in and be sure that that's not going to go away, and knowing that you're going to get a predictable yield, for example, and that's true for both companies and retail investors. So I think I saw a question that yes, we talked about facilitating institutional investors, but there are certain aspects of this that can benefit any individual investors as well. Yeah, like for the individual, they also really care about the fixed yield product as well. Like they can predict about the APY and it's not fluctuate as the current product at the moment. And based on the synthetic assets, so you guys also support on the tokenize some of the traditional assets to the DeFi. Is it correct? Like the real estate? Yeah, so real estate, power generation projects, any of these types of projects with real world assets backing. Yeah. Okay, thank you. Rồi, let me translate this one. Okay, trước khi mà Rolly dịch cái phần này ra thì có vẫn còn khá là nhiều bạn hỏi về cái multi-sig nature wallet. Thì ok, ở đây có một bạn hỏi về crypto network, họ sử dụng công nghệ đa bên. Thì nó không hẳn là multi-sig, tại vì thiếu một trong những cái đó bạn không thể mở được cái ví đó ra. Còn đối với những cái ví mà đa chữ ký thì chúng ta sẽ viết những cái smart contract trên đó, để chúng ta yêu cầu là phải có ít nhất là bao nhiêu đó chữ ký, trong bao nhiêu chữ ký thì mới mở được cái ví. Thì ở đây ví dụ như có bạn tạo hỏi là có thể tạo được cái điều kiện là 3 key out of 4 hay không, thì câu trả lời là yes. Có nghĩa là bạn phải làm sao để có được at least là phải hai cái chữ ký trong một cái n chữ ký, để mà tránh được cái tình trạng là một người có thể manipulate toàn bộ. Cho nên là bạn phải có at least là 2 chữ ký trong cái đa chữ ký đó thì mới mở được cái ví đó, mới mở được cái hộp tiền đó. Thì để mà càng an toàn thì tùy theo tổ chức, họ sẽ có những cái chính sách cũng như là những cái quy luật khác nhau để mà trong cái nội bộ của họ, để mà họ viết cái smart contract ra trong cái việc mà quản lý quỹ của cái tổ chức đó. Ok, quay trở lại về cái vấn đề này thì các bạn có thể thấy là cái sản phẩm tiếp theo của EvryFinance đó chính là Yield Product. Thì ở đây đây là một cái tính năng giúp cho công ty có thể quản lý những cái tài sản và tạo được một cái lợi nhuận kinh tế cho những người dùng. Thì các bạn thấy đặc điểm ở đây là đối với những cái nhà đầu tư tổ chức thì họ thích những cái vấn đề về những cái gì mà nó an toàn nhiều hơn là những cái gì mà nó high risk high return. Và họ khi mà họ invest vào một cái vấn đề, một cái sản phẩm, một cái dự án nào đó, thì họ vẫn thích có những cái gọi là fixed income đó các bạn.
là họ sẽ đoán được và sẽ xác định được là ok, cái lợi nhuận trong một năm của họ là sẽ cố định là bao nhiêu, chứ không phải như hiện tại các sản phẩm của tài chính phi tập trung của chúng ta là với cái APY nó thay đổi hàng ngày. Ví dụ như ngày hôm nay bạn vào bạn thấy cái pool đó với cái APY là 200%, nhưng sang ngày hôm sau thì bạn thấy là nó tụt xuống 50%, vài ngày sau nó sẽ còn 10% thôi. Thì đối với những nhà đầu tư tổ chức thì họ sẽ không thích high risk high return kiểu đó, mà họ muốn là có một cái gì đó nó stable, là trong một năm đó cái APY nó phải cố định là bao nhiêu đó, và nó có thể thấp hơn so với cái APY hiện tại đối với những cái sản phẩm khác, nhưng mà nó phải cố định. Và synthetic assets có nghĩa là Evry có thể hỗ trợ để mà tokenize những cái tài sản truyền thống để mà đem vào trong cái thị trường DeFi để giúp mọi người có thể trao đổi qua lại lẫn nhau một cách dễ dàng hơn, và sẽ tận dụng được tối đa được những cái ứng dụng của tài chính phi tập trung đối với những cái sản phẩm, những cái tài sản ở thị trường truyền thống vào, chẳng hạn như là có thể là real estate, là bất động sản, vàng, hoặc là những cái giấy tờ, những cái cổ phiếu, thì chúng ta vẫn có thể tokenize nó. Sau đó thì chúng ta sẽ đem vào trong các hoạt động của DeFi như là cho vay thế chấp, và sau đó là hoặc là có thể trading qua lại với nhau. Đặc biệt là cái vấn đề mà ví dụ đơn giản là thí dụ như là ở Việt Nam thì bây giờ các bạn rất là khó để mà các bạn có thể mua được những cái cổ phiếu của Mỹ hoặc cổ phiếu của nước ngoài, thì thông qua việc là token hóa cổ phiếu như vậy, các bạn vẫn có thể sở hữu và có thể mua được những cái sản phẩm tài chính ở xuyên quốc gia, mà chứ không phải chỉ là gói gọn ở một cái quốc gia nào đó. Okay, you can move to the next slide. Yep. So I see a question, what is the longer term vision? How our DEX is how is EvryNet intend to be different? One of the ways that we're looking to do is implementing a new technology that will allow our DEX, EvryNet, to process around 100,000 transactions per second. Once we can, if we can achieve that, we're looking to achieve that in the coming year. Combined with Evry Hub, which is interoperability product, that will allow us for cross-chain arbitrage. So if you look in terms of the liquidity in different that exists in different chains, there's still a large price differential between different chains of the same token. So that could be an interesting thing that we could do with this new technology. Yeah. And also for the cross chain, we can enhance all of the benefit of the different chains as well. And yep. Like for the traditional investor, they don't really know about the blockchain, so they also don't care about like this one based on which chains. So they just always want to like optimize their assets. Yep. Yep. Ok, thì về một cái phần công nghệ của Evry Network thì các bạn thấy là cái phần quan trọng nhất của tất cả những cái ứng dụng tài chính cả phi tập trung lẫn tập trung nào thì đó chính là về cái vấn đề tốc độ. Các bạn thấy là mọi người sẽ rất là thích để mà sử dụng những cái ứng dụng, những cái dịch vụ nào mà với một cái tốc độ nhanh, thì hiện tại Evry Network có thể đảm bảo được với cái tốc độ là một cái tốc độ là 100.000 transaction trên giây. Và với cái việc là các bạn thấy là họ sẽ kết hợp những cái Evry Hub lại với nhau, và mỗi Evry Hub là mà hỗ trợ một cái chain khác nhau để mà có thể tối ưu hóa được những cái ứng dụng, những cái dịch vụ và những cái sản phẩm cho người dùng. Thì thật sự đối với đứng trên cái cương vị là một nhà đầu tư thì họ sẽ thật sự là sẽ không care đến một cái vấn đề là cái token đó là nó nằm ở cái chain A, chain B, chain C, mà họ chỉ cần muốn làm sao để họ có thể tối ưu hóa được cái sản phẩm của mình. Thì thông qua cái việc cross chain đó thì sẽ giúp cho người dùng rất nhiều để mà tối ưu hóa được là cái tài sản của mình trên những cái chain khác nhau. Thì cái xu hướng cross chain là để giúp cho các blockchain nó có thể communicate và giao tiếp được với nhau một cách dễ dàng, chứ không phải là ok khi mà một dự án xây trên Ethereum thì chỉ có thể sử dụng những cái ứng dụng mà cũng như là chỉ có thể tận dụng được với những cái người dùng trên Ethereum thôi, và những cái dự án xây trên NEAR thì cũng chỉ có thể sử dụng được những cái facility và những cái người dùng cộng đồng ở trên NEAR. Nhưng mà khi chúng ta có thể cross chain là những người dùng ở NEAR, có nghĩa là những cái sản phẩm của trên NEAR vẫn có thể được những cái người dùng ở trên Ethereum để sử dụng. Đó chính là một trong những cái ưu điểm của blockchain, và nó sẽ giúp gọi là
nâng cao được cái trải nghiệm của người dùng. Và bởi vì thật sự nếu như bạn là một người dùng cuối cùng, cái chuỗi cuối cùng, bạn không care đến cái vấn đề là ok nó ở trên nào như thế nào, bạn chỉ cần care là làm sao tao có thể sử dụng được cái dịch vụ đó với ứng dụng đó với một cái tỷ suất lợi nhuận ổn định, là cái là họ quan tâm nhiều nhất. Còn tất cả những cái công nghệ ở phía sau đó chính là lý do tại sao mà các dự án cũng như các developer họ đang làm phát triển về cái lĩnh vực là multi-chain hoặc là cross-chain để hỗ trợ tối ưu hóa được cái gọi là trải nghiệm của người dùng. Okay, you can move to the next slide. Yep. So, given the sort of the size of our vision of what we accomplish, I think we're lucky to be able to have a lot of key partners backing us. Some of you, since we're in Asia, some of you probably have heard of these companies, so I'll just run through it very quickly. So, from traditional companies, we have CP Group in Thailand, Hanwha in Korea, UOB in Singapore, Hashkey in Hong Kong, Seven Banks in Japan, Uni President in Taiwan. But also, some names that you may have heard of in cryptocurrency world. So Stellar and Kyber networks, especially that we have a very close partnerships. So for example, we're implementing Kyber networks DMM in our Evry.finance. For Stellar, we're working very closely with David Missouri, who's also a professor at Stanford and a co-founder of Stellar. And we're working closely, as I mentioned, to implement the technology that would allow Evry.finance to be a high-speed DEX. Yep. Sorry, các bạn thấy là đây là một cái danh sách những cái backer, những người đã invest cũng như là hỗ trợ dự án, thì có rất là nhiều những cái tổ chức từ lĩnh vực tài chính truyền thống ở những cái nước, nhiều quốc gia khác nhau như là Thái Lan, Hồng Kông, Taiwan, đều đã đầu tư và cũng như là hỗ trợ dự án Evry Network. Và Evry Network bên cạnh những nhà đầu tư về cái tài chính truyền thống thì cũng có rất là nhiều nhà đầu tư về lĩnh vực cryptocurrency như là Sygnum Kyber Network hay là Stellar. Thì dự án làm việc, nghĩa là Evry Network làm việc rất là nhiều với lại Kyber Network, và cũng như là họ đang sử dụng cái công nghệ DMM của Kyber Network trong việc cung cấp thanh khoản cho các tài sản cung cấp thanh khoản cho các tài sản trong cái hệ sinh thái của Evry Network. Và họ cũng làm việc rất là thường xuyên với lại Stellar, co-founder của Stellar cũng là advisor của dự án Evry Network. Và bên cạnh đó thì để mà tối ưu hóa, nâng cao được cái trải nghiệm người dùng thông qua việc là làm sao để các transaction được diễn ra nhanh chóng và dễ dàng, thì họ cũng làm việc với bên Lightnet để mà gọi là nâng cao được cái tốc độ giao dịch, hỗ trợ tốc độ giao dịch cho người dùng. Okay, you can move to the next slide. Yep. In terms of team, we have we have a dedicated team that comes from a variety of experiences. So our co-founders, Kun Chachawan, he's one of the family members of CP Group. He's also, founded several companies in traditional financial services industry, from brokerage firm, to telecommunications. Beam, who's also another co-founder. He's a serial entrepreneur, founded many startups, both in blockchain and traditional fintech. Myself, I came from, as I mentioned, a venture capital background, but we also, luckily have a lot of other teams. I won't go through all of them because of time, but a lot of us have experience working in technology development, heading technology development for large banks in Thailand, investment bankers, and people who work in leading microfinance platforms in Southeast Asia. Okay, thank you. Về đội ngũ phát triển của dự án Evry Network thì các bạn thấy là đối với những cái người thành lập dự án thì khá là có kinh nghiệm dày dặn. Ông co-founder các bạn có thể thấy tên ở đây, tôi không biết cách đọc tên nữa, này chắc là tiếng Thái rồi. Thì co-founder của dự án là cũng đồng thời là co-founder của City Group, và ông cũng đã thành lập và phát triển ra rất là nhiều những cái tổ chức tài chính và có kinh nghiệm rất là sâu trong cái lĩnh vực trong cái lĩnh vực tài chính truyền thống nói chung. Và bên cạnh đó thì cái người thứ hai là vừa có kinh nghiệm về cái mảng fintech cũng như là vừa có kinh nghiệm về mảng blockchain, có thể giúp hỗ trợ phát triển sản phẩm. Và trong cái
cái team sản phẩm thì các bạn thấy là Pat đang là project leader phát triển xây dựng những cái sản phẩm của Evry Network dành cho người dùng, và team thì có rất là dày dặn kinh nghiệm cả về mảng tài chính lẫn về mảng blockchain. Thì chi tiết về team thì các bạn có thể xem trên cái trong cái bài viết review về dự án của GFS trên cái trang gfsblockchain.com, thì các bạn sẽ đọc và hiểu rõ, có nghĩa các bạn sẽ đọc và thấy rõ hơn chi tiết về những cái thành viên trong team của Evry Network cũng như là những kinh nghiệm của từng người trong đó. Okay, thank you. So you can move to the next slide. Yep. So last slide on our and sort of about EvryNet. So we're lucky also to be able to draw on a lot of key advisors. Kyber Networks, Lloyd and Victor we've worked closely with. Stella, as I mentioned, David Missouri, and Jed McKellop, who helped us into technology development. But we also have draw on experiences and expertise of people like Professor Robert Townsend at MIT, who helps us in terms of the white paper and tokenomics. John from Signum Capital and Paul from Pantera, helping us connecting to other projects, and also in terms of introducing to us to other investors. Yeah, okay, thank you. Các bạn cũng có thể thấy là danh sách các advisor của dự án Evry Network cũng là một trong những cái người rất là kỳ cựu trong lĩnh vực tài chính cũng như là trong lĩnh vực của crypto. Các bạn thấy là Mike cũng như James là đến từ Velo, công ty cũ là của Stellar, cũng là một trong những advisor của Evry Network. Và Kyber Network của anh Lợi Lưu hiện tại đang làm việc rất là sâu sát với dự án để mà hỗ trợ dự án về mảng công nghệ blockchain cũng như là hỗ trợ những cái dịch vụ về DMM như hồi nãy là Pat đã có chia sẻ. Thì bên cạnh đó thì cũng có rất là nhiều những cái advisor khác đến từ những cái tổ chức khá là uy tín, và cũng có những cái advisor đến từ cái tổ chức của cái quỹ đầu tư Signum có thể và giúp dự án có thể liên kết được với những cái nhà đầu tư khác và mở rộng được cái hệ sinh thái cũng như là cái networking của dự án. Okay, thank you. Can move to the next slide. Yeah, so I guess I wanted to give the community here a little sneak peek of our two products, so Evry.finance and EvryHub. So just before I show it, just to say that there are things that we're trying to improve on this, which are in sort of a development phase. So this is sort of like an older version that I can show. So there's a few changes. For example, Evry.finance, we have a new mascot. So please ignore the orange cat for now. So for EvryHub, which is our interoperability product, you'll be able to choose an asset and then choose the chain to transfer it from. So for now, there's Ethereum, Binance blockchain, and also coming when it's launched in November, the Stellar chain as well. For Evry.finance, in the beginning, which we're also launching in November, we'll have all your standard DEX. So you'll be able to do exchange. You'll be able to participate in liquidity pools. This will be a combination of AMM and DMM pools. You'll be able to do yield farming. And as we go forward, we'll introduce more features, as I mentioned, that targets institutional investors. Okay. Thì các bạn thấy là nãy giờ là Pat đã demo cho chúng ta hai cái sản phẩm của bên Evry Network. Đầu tiên là EvryHub là một cái công cụ giúp các bạn có thể cross chain từ trên Ethereum qua BSC, cũng như là trong tương lai thì sẽ hỗ trợ cả chain của Stellar blockchain nữa. Và cái sản phẩm thứ hai đó chính là EvryFinance. Ở đây là các bạn thấy là người dùng có thể tham gia vào những cái yield farming của những cái sản phẩm trên đây. Và với cái cơ chế là kết hợp giữa AMM và DMM với nhau, thì cái cụ thể về Evry Network và những cái token và những cái dịch vụ farming ở trên EvryFinance đó, thì GFS cũng có một cái bài viết về cái sản phẩm này của Evry Network. Các bạn có thể lên trên trang của GFS để mà đọc và tìm hiểu cụ thể hơn, và chúng ta có thể trải nghiệm test thử cái dịch vụ cái sản phẩm của EvryFinance nó như thế nào, nó có mượt mà hay không. Okay, thank you. Thank you. So I guess I'll stop share screen for now. Yeah. Yeah. So like we go through a lot of use cases of EvryNet, and like it's blessed the community can understand better about the CeFi and some of the use cases of CeFi in the Evry Network.
project. So we also have a lot of questions here. So do you see any interesting question to? Yeah, so I saw a lot going through, so I might not be able to answer all of them, but just a few. I think so. People have asked in terms of the security, and that's something that we are very concerned, obviously, and have engaged with 3 security audits for our codes. These are in completing process, and we'll make the documentation and report available in our website for people to go see. So that's something that we've certainly addressed in terms of security. Okay. Có khá là nhiều câu hỏi, cho nên là bác có xin lỗi luôn mọi người là chắc là anh ấy sẽ không thể nào trả lời hết tất cả các câu hỏi của các bạn. Và nãy giờ thì cũng rất là nhiều bạn quan tâm đến vấn đề là security của dự án. Thì anh cũng có chia sẻ là hiện tại dự án cũng đã thực hiện 3 lần audit, và tất cả những cái report, những cái bản báo cáo về các audit của sản phẩm đều được post ở trên website. Các bạn có thể lên trên đó để mà xem cụ thể hơn về cái audit report của Evry Network để hiểu hơn về cái tính security của dự án. Thật sự là security luôn luôn là cái vấn đề được quan tâm hàng đầu của dự án, và bên dự án rất là quan tâm đến cái việc là làm sao để nâng cao được cái tính bảo mật, cái tính an toàn của các ứng dụng tài chính trên cái nền tảng của mình. Okay. Yep. So I think another sort of theme that people ask is sort of a long term how the project plans to survive. I think people are worried given China's stand on cryptocurrency has been quite strong against and people might be worried in terms of whether our project can weather through that. So to answer that is that I don't think, for example, in Thailand, I don't think the government will outright ban it. They have provided a regulatory framework, which we are complying, and we're looking to comply with any regulations that other countries might have. I don't think any countries will take as harsh of a stand as China. I think they will just find ways to make sure that it's safe and there's no scam for people. And also in that case, people, scam is something that is obviously bad for the community, and we can ensure that we as a project, as a team member, we are looking to build something with a longer term vision, so not something short term, and no rug pulls here. So you can see that we have a very strong groups of partners, so they are in for the long haul. They have built into buy into our vision of the project. There's also, in terms of their tokens, they have a vesting period, as you can see in the tokenomics on our website. So in the short term there'll be no rug pulls, but we're all in here for the longer vision for our EvryNet. Yeah, and like DeFi is on also not the short term as well. DeFi will be will improve a lot in the future, and especially for the CeFi, it can have to make the DeFi more accessible to the people. Yeah. Ok, thì có một bạn đặt một câu hỏi khá là hay về dự án đó, nghĩa là dự án họ có cái plan gì để mà có thể phát triển trong cái long term hay không, và sẽ có nghĩa là sẽ xử lý như thế nào trong một cái số tình trạng cái tình hình xấu của crypto, đặc biệt là hiện tại là Trung Quốc đang có rất là nhiều cái lệnh cấm dành cho crypto. Thì nó có ảnh hưởng gì đến cái dự án của EvryNetwork hay không? Thì một cái mà có thể nói với các bạn là dự án thật sự là họ xây dựng ra là để nhìn vào những vấn đề tầm nhìn dài hạn, và như chúng ta đã chia sẻ rất là nhiều về cái vấn đề mà Trung Quốc nó cấm, thì nó không phải chỉ mới cấm ở đây, nó đã cấm từ 2017 2018 cấm tới tận bây giờ, và thực sự crypto vẫn survive, blockchain vẫn survive và vẫn phát triển như vậy. Thì các bạn thấy là cái công nghệ blockchain là một cái nền công nghệ phát triển tất yếu, và nó có rất là nhiều ứng dụng trong đặc biệt là đối với lĩnh vực tài chính. Thì
DeFi cũng không phải là một cái xu hướng gì đó nhất thời, mà nó sẽ là một cái xu hướng dài hạn trong tương lai. Và thật sự thì như event trước Riley cũng có nói là thật sự DeFi nó luôn luôn gắn liền với cryptocurrency, với blockchain. Ngay từ khi thời gian đầu tiên ra đời là Bitcoin thì đã xuất hiện DeFi rồi. Cho nên là đây không phải là một trong những cái gì gọi là short term, và dự án quyết định làm về cái lĩnh vực DeFi, cung cấp các ứng dụng tài chính cho mọi người. Và đặc biệt đối với cái vấn đề là CeDeFi là có thể hỗ trợ được, như hồi nãy anh Bác có chia sẻ về cái vấn đề là mass adoption của blockchain. Mass adoption của DeFi hiện tại là về cái vấn đề là luật pháp và những cái chính sách pháp lý. Thì đối với CeDeFi thì sẽ giải quyết được những cái vấn đề đó, khi mà những cái tổ chức tài chính tập trung, những tổ chức tài chính truyền thống họ cho vào trong những ứng dụng này, họ đã có những cái giấy phép và đã được phát triển một cách lâu dài rồi, sẽ hỗ trợ được cái vấn đề pháp lý trong cho DeFi. Và các bạn thấy là như anh Bác chia sẻ thì hiện tại là ở Thái Lan á, thì chính phủ đã bắt đầu có những cái khung pháp lý và cũng coi như có những cái chứng nhận, những cái chứng nhận để mà phát triển thị trường cryptocurrency ở đất nước Thái Lan. Và bắt đầu những cái chính phủ ở những cái quốc gia khác cũng sẽ dần dần hình thành những cái khung pháp lý để mà có thể hỗ trợ được cái sự phát triển của cryptocurrency. Thì cái việc mà theo như anh chia sẻ, cái việc mà Trung Quốc cấm crypto hiện tại không phải chỉ là cấm cho cái sự phát triển. Thật sự ngay cả bản thân của Trung Quốc họ cũng sử dụng những cái ứng dụng của cái công nghệ blockchain. Thì cái việc cấm ở đây chỉ là để cho cái thị trường nó healthy hơn, và nó giảm bớt được những cái gọi là những cái scam trong cái thị trường tài chính hiện tại. Và bên cạnh đó thì Pat cũng khá là tự tin về cái đội ngũ của mình, và cũng như là những cái đối tác, những cái partner và những cái advisor của dự án, của đội ngũ của dự án, thì toàn là những người khá là kỳ cựu, có thể giúp dự án có thể đồng hành và phát triển trong cái tương lai dài hạn. Okay, thank you. So do you see any other question? Yeah, so there's a lot of good questions. So I'm trying to see if I can lump some of them together and answer. Yeah. So there's a question on countries and the markets. So as I mentioned, we're looking at Southeast Asian market. So it's not an individual country per se. So for example, right, if we do synthetic assets of an assets in Indonesia, it does not mean that people in Vietnam won't be able to buy that yield product in Indonesia. In a way, you can see that EvryNet or Evry.Finance is sort of like a regional bank, serving this specific instance where before you would have to go to your local bank who might not have that yield product. So now you can come to Evry.Finance and buy a product that exists in other countries. So in that way, even people beyond this region, people in other countries could also participate in this yield product as well. We are focusing on this region first, but a lot of the problems that we see in this region is similar in other regions, right? So people who don't have access to credit, people who are underserved by traditional finance. Obviously there's other regions, whether in Africa, for example, in other countries, in other regions that have this problem. We want to focus on this region to build a successful business model. Once we have that, then we can look in terms of scaling that out into other regions, into other countries with similar problems. But I think it's important to focus on certain things, given our partnerships and networks. I think we're also strong in this region, so it makes sense for us to focus here first. Yeah, totally agree. It's like we need to use our internal strong first, then we do everything. It's okay. We have a showcase in our model to move to another region as well. Yeah. Ok, thì có một bạn hỏi về cái việc mà dự án sẽ tập trung phát triển trong cái thị trường nào á. Thì theo như bác chia sẻ thời gian đầu á, là các bạn thấy là cái mục tiêu hiện tại trong ngắn hạn của dự án là sẽ phát triển ở những cái đất nước ở thị trường Đông Nam Á trước. Tại sao lại là Đông Nam Á? Thứ nhất là cộng đồng crypto ở Đông Nam Á khá là năng nổ, cũng như là cái tốc độ phát triển cộng đồng về crypto cũng khá là nhanh. Đó là một, và cũng như là ở Thái Lan là đã bắt đầu có những cái license, những cái giấy chứng nhận, những cái khung pháp lý nhất định dành cho cryptocurrency để có thể phát triển được những cái sản phẩm của Evry Network. Vì
vì họ có thế mạnh, có nghĩa là đối với tất cả những cái đối tác và cái thế mạnh nội tại hiện tại của dự án là ở thị trường Đông Nam Á, cho nên là họ sẽ tận dụng hết tất cả những cái thế mạnh hiện tại trước để mà phát triển cái sản phẩm ở trong cái thị trường Đông Nam Á trước. Thì và nó sẽ không phải theo cái kiểu là một cái sản phẩm phát triển ở một đất nước, thí dụ như nó phát triển ở Indonesia thì chỉ những người ở Indonesia mới có thể sử dụng được những cái dịch vụ đó. Vì các bạn thấy hình dung là khi mà chúng ta tokenize đưa hết tất cả những cái tài sản ở thị trường truyền thống vào trong blockchain thì vì blockchain là permissionless và nó sẽ là borderless, có nghĩa là tất cả mọi người trên thế giới đều có thể trôi vào sử dụng những cái dịch vụ tài chính mà đã được đem lên blockchain, đúng không? Thì thí dụ như là một cái sản phẩm tài chính, tokenize những cái sản phẩm tài chính ở Indonesia lên trên blockchain thì những người dùng ở cả Việt Nam, cả Thái Lan đều có thể sử dụng được những cái sản phẩm đó. Chúng ta cũng không phải như là ở thị trường truyền thống mà chúng ta phải đi đến ngân hàng và chúng ta mới đăng ký để mà sử dụng những cái dịch vụ đó. Nhưng mà đối với ở đây thì nó là xuyên quốc gia, các bạn vẫn có thể gọi là có miễn là các bạn chỉ cần các bạn có internet là các bạn đều có thể sử dụng được những dịch vụ tài chính đó. Và họ muốn làm thành một cái gọi là một cái ví dụ cũng như là phát triển thành một cái model hoàn hảo ở các nước Đông Nam Á, sau đó là sẽ sử dụng cái mô hình này để mà adjust a little bit, có nghĩa là chỉnh sửa một chút xíu để mà có thể xây dựng những cái model này trên những cái đất nước và những cái thị trường khác nhau nữa. Okay, so do you see any other question? Just a few on tokenomics. So I see people asking. This might be quite basic. So the total supply of token is 1 billion, but initial circulating supply is only 30 million. That's because there's a lot of other tokens portions that are locked up period. So that's actually what you want to see. So for example, the token for the team, there's a lockup period before it becomes available. So sort of like an easy question is, that's sort of the reason why there are lockup periods for the tokens. This one can understand. So I think the one who asked this question is the beginner. This is the newbie from the cryptocurrency as well. Yeah. Yes. But we want, obviously, a lot of people are new, so just want to touch on that. So maybe to, Okay, so let's play that. Có một bạn hỏi về một cái vấn đề khá là basic là tổng cung của sản phẩm hình như là 1 tỷ thì phải, mà tại sao lại chỉ có bao nhiêu ta? Hiện tại chỉ có ra trước thị trường hình như là bạn đã hỏi hình như 30 triệu hay gì đó, Riley không nhớ chính xác con số. Thì tại sao lại có một cái số lượng token block như vậy? Thì các bạn hãy hình dung nha, cái việc mà lock token là giúp cho dự án phát triển một cách healthy hơn, vì cái số lượng token nó ra thị trường ít thì có thể dễ dàng để mà dự án phát triển hơn. Và đặc biệt là các bạn thấy là như team á, họ phải làm việc phát triển dự án, phát triển sản phẩm một khoảng thời gian thì sau đó token dành cho team mới được bắt đầu unlock ra và họ mới nhận được những cái lợi ích, những cái benefit từ cái token của họ. Thì nó sẽ giảm thiểu được cái rủi ro là ok, bây giờ một cái dự án mà các bạn, đây cũng là một trong những cách các bạn có thể xem lại cái video về các tiêu chí đánh giá hidden gem của anh Hưởng á, thì anh cũng có nhấn mạnh rất là nhiều về cái vấn đề là cái tokenomics của một dự án có thể thể hiện được cái sự thành công của dự án hay không. Nếu như các bạn thấy là một cái tokenomics nào mà khi mà vừa mới ra phát hành á, mà team họ có một cái chế độ unlock token cho team rất là nhanh trong khoảng thời gian rất là ngắn, thì các bạn có thể hình dung đây là một cái team họ không phải nhìn về vấn đề long term của dự án, mà họ chỉ muốn làm sao ok token ra mắt hoặc là nhanh, sau đó là token của team unlock hoặc là nhanh để mà team có thể bán hết tất cả các token đó để mà lấy tiền lại, và sau đó thì dự án có phát triển nữa hay không thì không biết. Thì một trong những cái việc mà lock token là giúp cho team họ còn cái động lực để mà họ phát triển dự án của họ, chứ không phải là ok dự án vừa phát triển ra bán token ra cho cộng đồng, sau đó là team unlock ra hết rồi team cũng xả hết token đó đi luôn lấy tiền, ok done, exit game đó. Thì đó là những cái dự án mà các bạn nên tránh. Okay, do you see any other question? Yeah, so I see a few on the questioning on fundraising. So we've completed our private placement funding round. That I think there's some PR pieces out a few weeks ago. That's to ensure in the near term that we have enough funds to develop our product. But in the future, in terms of Evry.finance will generate revenue through the transaction fees. Touches on another project. So part of that fee will also be used to buy back tokens and burn. So that would, be a give back to EvryNet token holders as well in terms of value and drive up the value of the token.
for every token holders. Yeah, okay, thank you. Có một bạn hỏi câu hỏi về fundraising của dự án, thì dự án hiện tại đã kết thúc raising phần vòng private thì theo như Riley nhớ thì tổng số tiền raise được của dự án là 7 triệu. Excuse me, if you finish the private round with 7 million raising, is it correct? Yep, correct. Yes. Thì dự án đã raise được 7 triệu ở cái vòng private từ cái quỹ đầu tư mà hồi nãy bác có show cho mình đó. Thì thông tin này các bạn cũng có thể đọc trong những cái bài viết của GFS, cũng đã nói rất là rõ về cái fundraising của dự án. Thì với cái số tiền này thì bác có chia sẻ là đủ để dự án có thể phát triển được các sản phẩm, cũng như là phát triển được cái sản phẩm của mình đưa ra cho người dùng. Và sau này khi mà các sản phẩm bắt đầu có nhiều người dùng hơn, thì bên dự án sẽ có một cái dòng tiền từ những cái transaction fee của những cái người dùng sử dụng các sản phẩm. Thì cái transaction fee này sẽ được dành ra một phần để mà buyback và burn những cái token, để mà giảm cái nguồn cung của token. Thì khi mà các bạn hãy hình dung là khi mà cái nguồn cung token giảm thì nó sẽ tăng được cái giá trị cho cái token, giúp là một trong những cái benefit của những cái token holder về dài hạn thì của dự án. Okay. So I think we can go to 2 more questions for the event today, because it's also kind of long already. Yes. Yes. So I guess I see a lot of questions on community. So we're always looking to build long-term communities in this region. You can see we have a Telegram for Vietnam, also Telegram for Indonesia. We're also building our. I think Thailand's a bit different. So Thai people tend to use Facebook more. So we'll look to build that community, but always looking to expand that community to other countries in Philippines, for example, Malaysia, Singapore, or even beyond Southeast Asia, other communities in South Korea or China. We haven't done that, but we're looking to start, look in terms of developing those communities in the future. I think I saw a question whether we'll do a face-to-face. Unfortunately, the team, most of the team is based in Bangkok, where COVID is still rampant. But whenever that COVID restriction is eased, we're always looking to do more face-to-face. I would love to have a chance to go to Vietnam and also do events there as well. But I think traveling is still not possible at this point. Yeah. For now, we'll just get to see Riley through video chat like this. I feel that like COVID-19 is really annoying as well. It stopped a lot of plan for the project, and also from our side as well. Like if we can organize an offline event to all of the community, it will be better. Like we can interact directly together, and it's good for the networking, better than just only the online. But like because of COVID, so the online also good now. We also can see each other and can talking with a lot of community here. Yes. Okay, có một bạn hỏi về cái vấn đề mà face to face thì hiện tại là dự án họ các team của dự án đều đang nằm ở Bangkok và họ đang làm việc với nhau. Thì cũng là vì cái vấn đề Covid, cho nên là nó một phần nào nó cản trở cái quá trình làm việc, và hầu hết là đa phần mọi người cũng sẽ đang làm việc ở work from home, là làm việc ở nhà là nhiều hơn. Và đặc biệt là khi mà các bạn thấy là bác cũng có chia sẻ là nếu như không có Covid thì anh cũng rất là muốn đến Việt Nam để mà sẽ có một cái buổi event offline để mà có thể gặp gỡ mọi người một cách tốt hơn. Tại vì Riley cũng chia sẻ là thật sự đối với những cái dự án, khi mà chúng ta tổ chức những cái buổi event offline thì nó sẽ thân mật và gần gũi hơn với mọi người. Tại vì dự án có thể trao đổi và giao tiếp trực tiếp với cộng đồng, cũng như có thể xây dựng những cái networking ở thị trường Việt Nam. Và tại Covid cho nên là hy vọng là Covid sẽ sớm đi để mà chúng ta sẽ quay trở lại cuộc sống bình thường, và những cái buổi event, những cái buổi bật thi của crypto nó sẽ trở lại nhộn nhịp như là năm 2019 vừa rồi. Và có một bạn cũng hỏi về cái câu hỏi là về vấn đề là community. Thì các bạn thấy là theo như bác chia sẻ, hiện tại là anh ấy cũng rất là quan tâm đến community, vì đó là một trong những cái yếu tố chứng tỏ là dự án có phát triển hay không. Cho nên là hiện tại thì dự án cũng đã xây dựng những cái community ở khá là nhiều quốc gia, như là
Indo, Philippines, Việt Nam, thì các bạn thấy là ở Việt Nam cũng đã có một group Telegram của EvryNet. Thì đối với các bạn, những bạn nào quan tâm đến sự phát triển của dự án và muốn update thường xuyên những cái thông tin của dự án thì có thể join vào trong cái group Telegram của EvryNet để mà có thể tương tác và trao đổi. Thì các bạn admin của GFS có thể giúp Riley là pin lại cái đường link của Telegram group của EvryNet để cộng đồng có thể join vào trong cái group Telegram đó và chúng ta có thể sinh hoạt để mà hiểu hơn về dự án. Thì bên cạnh đó thì dự án cũng phát triển ở nhiều quốc gia khác nữa, và đối với họ đang muốn là vừa có nghĩa là global hóa, phát triển trên toàn cầu, cũng như là có thể localize được để mà hỗ trợ phục vụ cho những cái cộng đồng ở từng đất nước khác nhau. Okay, so I think it's all good now. We also answer a lot of questions for the community, and they understand about the topic today. They know about the CeFi, DeFi. They know the EvryNet. And thank you very much for your time today to share with us a lot of interesting information. Yeah, thank you so much for the opportunity. And I guess lastly, I'd like to add that we'll plan. We do plan to list our tokens soon, so people who are interested can acquire our tokens, and we'll make that information more available through our channels, Telegram and Medium. For our token launch, I think we're looking at sometime this month. So please keep a lookout. We'll do share that information, how to participate and which exchange that will be closer to the listing date. Yeah, cool. It's really cool information. So the people, they need to follow the social media of the EvryNet, join the Telegram to keep track all of the information. Bác vừa mới chia sẻ với Riley một cái tin rất là hấp dẫn, có nghĩa là trong khoảng tháng này thì dự án sẽ có bán public sale cho cộng đồng. Thì cái hình thức tham gia và để sở hữu được token của EvryNet là như thế nào thì các bạn có thể join vào trong những cái Twitter, Medium hoặc là social media, những cái kênh Telegram của dự án để mà có thể cập nhật được tin nhanh nhất. Thì như Riley cũng chia sẻ hồi nãy, thì ở Việt Nam thì EvryNet cũng có một group Telegram để mà phục vụ cho cộng đồng Việt Nam, cho nên các bạn có thể join vào trong group Telegram đó để có thể follow up thông tin và nhận được những thông tin về đợt bán token sale sắp tới của dự án một cách nhanh nhất, và biết được cái cách làm sao chúng ta có thể join vào trong cái đợt bán token sale đó. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều. Ok, thank you very much for your time today. Thank you so much. Yeah. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã cho vào trong event ngày hôm nay với Riley, và ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau học một cái bài học mới, đó là về CeFi. Các bạn cũng đã hiểu rõ hơn về CeFi là gì, cũng như là những cái lợi ích của CeFi, và chúng ta sẽ thấy rằng ok, CeFi hoặc DeFi sẽ không có cái nào có thể take over được cái nào, mà cả hai cái CeFi và DeFi sẽ phát triển song song với nhau, và chúng ta sẽ có những cái kết hợp giữa CeFi, DeFi để mà có thể tối ưu hóa hơn trải nghiệm của người dùng, giúp cho những người dùng có thể vừa sử dụng được những ứng dụng tài chính từ bên CeFi cũng như là những cái ứng dụng tài chính của DeFi, và giúp cho dòng tiền từ phía bên các tài chính truyền thống có thể đổ vào trong DeFi một cách dễ dàng hơn, và những cái vấn đề về pháp lý và chính sách nó cũng sẽ rõ ràng hơn thông qua những cái sản phẩm, những cái dịch vụ của CeFi. Ok, các bạn, trước khi kết thúc chương trình thì các bạn có thể giúp Riley say bye và cảm ơn khách mời của chúng ta nha. Ok, thank you very much, but the community also say thank to you, and hope that we can have another event to show more of the interesting function of the EvryNet to the community. Yep, definitely. Thank you so much for having me, and thank you to the community, and would love to meet you someday face to face. Yeah, okay. Thank you very much. Bye bye. Bye.